đến với kênh YouTube của mình và mình là Mi Ngan đây. Các bạn cũng có thể gọi mình là Mi nha. Thì hôm nay Mi sẽ hướng dẫn cho các bạn làm những cái đồ cột tóc bằng vải như thế này. Sẽ hướng dẫn cho các bạn làm những cái đồ cột tóc như thế này chỉ với giá là 0 đồng. Thì những cái đồ cột tóc bằng vải như thế này thì Mi đã làm từ những vải vụn và những sợi dây thun. Và sau đó Mi sẽ thử những kiểu tóc xinh xinh với những cái đồ cột tóc bằng vải như thế này nha. Nếu các bạn thích cái chủ đề này của Mi thì các bạn hãy cùng xem tiếp video này của mình nha.
Vậy là đã xong cái phần mình hướng dẫn các bạn làm rồi. Và bây giờ các bạn hãy cùng mình thử những kiểu tóc với những cái đồ buộc tóc bằng vải đi nha. Thì đầu tiên đó chính là một cái kiểu tóc cực kỳ đơn giản luôn, buộc tóc đưa ngựa cao á các bạn. Chắc là cái kiểu này là mình sử dụng thường xuyên luôn. Nếu mà mình đi đâu hay là mình đi học, mình đi làm hay mình đi đâu mà đơn giản thì cái kiểu này thì mình sẽ lựa chọn đầu tiên, đúng không? Bây giờ mình cũng sẽ thử kiểu này luôn. Thì mỗi lần để cái cột tóc cao á, thì mình hay trút nguyên cái đầu của mình xuống như vậy để cho nó cột cao nhất có thể á. Không biết các bạn nào có giống mình không ta? Mình sẽ sử dụng màu tím nha. Rồi mình sẽ nói cái kiểu thứ hai nha. Kiểu một mình sẽ giữ cái này lại và mình sẽ búi tóc. Đây là kiểu tóc búi đó các bạn. Kiểu này còn mát hơn cái kiểu lúc đầu nữa. Kiểu thứ ba, mấy cái kiểu sau này thì mấy cái kiểu là mình nghĩ là nếu mà bữa nào mình muốn điệu đà hơn một tí xíu thì mình sẽ sử dụng mấy cái kiểu sau này nè. Mình là chuyên gia không có dùng lược luôn các bạn. Và bây giờ sẽ tới kiểu tiếp theo. Mình cũng sẽ giữ cái này lại và mình sẽ búi lên thôi. Mình nhìn ở vô cái camera này thì mình cũng không có nhìn rõ được là cái tóc mình nó có gọn hay không nữa. Thì mình đang ngồi đối diện với cái ánh sáng để cho cái ánh sáng nó đập trên mặt mình đó các bạn. Nên bây giờ mình cũng không có nhìn rõ nữa. Nhưng mà các bạn chỉ nên đeo một cái đầu cột tóc vào tay thôi, chứ các bạn đừng có đeo nhiều cái như mình thế này thì nó sẽ kỳ cục. Rồi, đó là tất cả những gì mà mình muốn nói trong cái video này của mình. Và mình cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã click và xem hết cái video này của mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo của mình.